Tạm biệt tháng 7, xin chào tháng 8. Tháng 8 ghé về cùng mùa thu. Tháng 7 khép lại, mang theo tiếng ve đã lặng dần, và những ngày hè bỏng rát cũng đang rút lui. 7 tháng đã trôi qua như một cuốn phim dài, nơi ta đã từng hân hoan, cũng từng mỏi mệt, từng hy vọng, cũng từng hụt hẫng. Nhưng hôm nay, ngày đầu tiên của tháng 8, ta đứng trước một trang giấy trắng, và ta có quyền viết tiếp câu chuyện của mình theo cách ta muốn. Hãy mạnh dạn buông bỏ những điều không còn thuộc về mình, nỗi buồn, thất vọng hay cả những kỳ vọng đã làm ta nặng lòng. Hãy mở rộng trái tim để đón nhận những điều mới mẻ, dù đó là một cơ hội nhỏ bé hay một niềm vui bất ngờ. Tháng mới, mùa mới, đừng sợ bắt đầu lại, vì mỗi bước đi hôm nay đều đang đưa bạn gần hơn với con người mà bạn mong muốn trở thành. Hãy cho phép mình sống chậm lại trong tháng 8 này, lắng nghe tiếng lòng